thầy sẽ bắt đầu dạy cho các bạn về một cái thiết kế. Các bạn có thể thiết kế poster về một dòng xe của Mercedes. Đây là một dòng xe rất là đắt tiền. Và tất nhiên cái sự đắt tiền đấy thì không phải cái gì chúng ta cũng cầu kỳ. Thiết kế không phải cái gì cầu kỳ, cái gì chữ chúng ta cũng phải kinh khủng quá, mà dặn đầu chúng ta khi đi làm về thiết kế thì chúng ta phải đặt cái tiêu chí là mình phải nhìn rõ ràng đã, và nó có một sự khác biệt gì không. Đó là ví dụ như chúng ta đã học về quy tắc cái điểm nhấn rồi những cái biểu tượng mà mình đã làm rồi, thì bây giờ là mình làm bằng cách nào nha. Thì với một cái thiết kế như này thì thầy sẽ chọn cho nó một cái khổ giấy, và khổ giấy đấy thầy sẽ chọn là banner trên một cái website, bởi vì những cái gì mà nhiều tiền thì thường thường người ta bán trên website, còn những cái gì nó ít tiền hơn một tí thì người ta sẽ chọn bán trên giá trị là Facebook. Các bạn nhớ nhá, ví dụ chả có ông nào mà đi mua một cái xe ô tô mà để đi bán qua Facebook cả. Các bạn hiểu cái này chưa? Người ta phải xem qua website và người ta phải đến tận nơi, người ta phải sờ nắm các kiểu, người ta ngắm các kiểu thì người ta bắt đầu mới mua được. Các bạn nhớ nhá. Nào, cái công việc đầu tiên thì thầy sẽ chọn nó một cái khổ giấy. Chọn cho nó một cái khổ giấy, được không ạ? Và khi mà thầy chọn khổ giấy thì ở đây lưu ý một tí, đó là chúng ta sẽ chọn một cái đơn vị kích thước. Ví dụ như thầy sẽ chọn là 1200. Cái khổ giấy này nó dài hơn, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ chọn vào 603. Và tất nhiên độ phân giải thì các bạn có thể đặt cho thầy là 150, bởi vì chúng ta khi đặt lên trên web thì nó sẽ phải có cái độ phân giải từ 72 đến 150 nhé, các bạn nhớ nhé. Ok, mọi người đã thống nhất về cái này chưa? Ok, alo. Vâng rồi ạ, Rồi vâng. Ok, được rồi. Tiếp theo, sau khi mà mọi người đã chọn được khổ giấy xong thì mình cũng để thống nhất xem lại kỹ một lần nữa là chúng ta sẽ chọn cái đơn vị của chúng ta là resolution, độ phân giải là 72, thì thầy sẽ chọn là 150. Và tiếp theo là cái kênh màu của chúng ta đang là dùng RGB, và cái chế độ của chúng ta là chế độ 80 bit. Các bạn nhìn này không ạ? Nhớ kiểm tra thông số lại toàn bộ một lần nữa cho chắc chắn rồi trước khi chúng ta vào, được không ạ? Sau khi mà chúng ta đã thống nhất về cái kích thước, độ phân giải rồi chế độ là 8 bit rồi, thì bắt đầu chúng ta sẽ tạo ra khổ giấy. Và thầy phải xác định rằng là có nhiều người khi làm thiết kế thì chúng ta phải xác định được cái tông màu mà chúng ta đang chọn là cái gì. Thì thầy sẽ chọn một cái tông màu nó là tông màu đậm. Tông màu đậm. Có nhiều người khi mà người ta làm thiết kế thì nó có một điều đặc biệt là cái nền thì là đậm thì cái sản phẩm sẽ là sáng, và cũng có thể là cái nền sáng thì cái hình nó sẽ là đậm, ví dụ như vậy. Nhưng đối với thầy thì đôi lúc ở trong một số thiết kế sản phẩm chuyên nghiệp thì người ta có thể là chọn nền đậm nhưng lại sản phẩm là đậm, và lúc ấy người ta sẽ thiên về cái chuyện là cảm nhận về sự ánh sáng khi chiếu vào sản phẩm đó. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi, tiếp theo, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta hãy chọn cho cái background này một cái màu nền, bởi vì khi thiết kế thì mình phải xác định luôn. Cái màu nền thì thầy sẽ chọn đó là cái màu gradient, chuyển từ xanh tím than thiên về đen sang xanh tím than hơi sáng hơn một tí thôi. Nên thầy sẽ chọn một cái biểu tượng là công cụ G, và thầy chọn vào đây. Các bạn nhìn thấy không ạ? Mọi người có thể là bật mic lên để chúng ta có thể tương tác với nhau, để cái việc mà các bạn đã làm được chưa, nhưng đừng có bật những cái chương trình ca nhạc rồi. Các bạn nhớ nhá. Ok, thì các bạn nhìn này, khi mà thầy sẽ chọn vào cái gradient thì thầy tích vào đây là cái màu đây là màu đen. Thì thực ra là mà thầy ít khi chọn màu đen đó, thầy sẽ chọn vào tông màu này, đây là màu xanh này. Thì nhích lên một tí thì cái phần này nó sẽ xanh đậm hơn, nó sẽ sáng hơn so với màu đen thôi, nhưng nó có sắc xanh. Phần thứ hai là thầy sẽ chọn vào đây. Các bạn nhìn này, thầy sẽ chọn vào biểu tượng cái thứ hai là cái điểm màu chốt thứ hai, và thầy sẽ chọn một cái màu xanh đậm đây. Các bạn nhớ nhé, đây là các bạn nhìn ngay chưa? Và sau khi mà chọn vào đây xong thì thầy sẽ ấn vào phần OK. Mọi người nhìn này chưa? Thì lúc này chúng ta sẽ có một cái biểu tượng gradient, và gradient chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt nhá. Mọi người hiểu cái này chưa đã? rồi.
Rồi tiếp theo thì chúng ta phải chọn gradient, xong thì chúng ta phải chọn vào gradient theo hình tròn, bởi vì là thực ra là làm thì cũng không cần quá vội vàng đâu, bởi vì sau này khi mà bạn kỹ thuật tốt rồi và cái cách nhìn bạn tốt thì bạn tăng tốc độ này, chứ thầy không muốn là các bạn làm vội làm vàng sau đó thì làm trông nó cũng không đâu vào đâu cả. Tất nhiên tôi không phải là người xuất sắc, nhưng mà ít nhất là tôi làm là người ta nhìn thấy và người ta cảm nhận được cái sự chỉnh chu của mình, cái thiết kế của mình kỹ tính đến bao nhiêu đó nhá, các bạn nhớ nhá. Rồi tiếp theo thầy sẽ chọn vào đây và thầy sẽ kéo vị trí, ví dụ như tâm sáng thì thầy sẽ chọn vào vị trí từ đây đến đây chẳng hạn. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tâm sáng của thầy nó nằm ở giữa và xung quanh sẽ là màu đen, tùy thuộc theo cách kéo. Ví dụ kéo ngắn nhai thì cái tâm sáng nó bé thôi, kéo rộng ra thì nó sẽ được như này. Các bạn nhìn này không ạ? Ok, hiểu cách này chưa? Alo, mọi người nhìn thấy cái này của thầy chưa? Rồi ạ. Rồi, tiếp theo thì sau khi đã chuẩn bị xong cái background thì thầy sẽ để tạm thời cái layer nó sang bên này, phải kéo sát lại và có thể là tắt đi trong quá trình khi làm, bởi vì tắt bật layer này nó cũng chỉ là cái giá trị mà các bạn ấn vào F7 hiện lên, và F7 sẽ là ẩn đi thôi nhá. Ok, xong toàn bộ đều cái background chuẩn bị kỹ rồi. Bây giờ thì thầy sẽ chuẩn bị tiếp theo đến cái việc thứ hai, đó là chuẩn bị về một cái sản phẩm, bởi vì trong thiết kế thì bao giờ cũng phải chuẩn bị cho nó tông nền này nha, xác định cái tông màu mình chọn là gì. Phần thứ hai thì mình sẽ chọn cái xe, thì lúc này thầy sẽ chọn vào file và ấn vào phần open là Ctrl O. Nhớ nhá, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Tí nữa toàn bộ tất cả những tư liệu này thì thầy sẽ gửi qua Zalo cho mọi người và bắt đầu là mọi người thực hành và làm lại cái tiêu chí này cho thầy. Thì đây là cái sản phẩm mà thầy sẽ làm nhá. Các bạn có nhìn này không ạ? Và thầy sẽ chọn về một cái biểu tượng thầy đã cắt bằng công cụ pen. Thầy chọn vào đây. Đó. Thì các bạn nhìn thấy con xe này chưa? Lúc này khi mà đã chọn được nó rồi thì chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là Ctrl A là chọn toàn bộ tất cả cái khung hình này. Ctrl C là copy cái khung hình này. Được chưa? Và sau khi làm xong thì thầy sẽ tắt bỏ cái này đi và thầy ấn vào Ctrl V thì các bạn sẽ thấy là cái xe của thầy được như này rồi. Mọi người nhìn cái này chưa? Alo? Dạ. Rồi, sau khi làm xong thì các bạn nên để ý cho thầy một tí là thầy ấn vào Ctrl T và bắt đầu thu nhỏ lại. Và nhớ một điều rằng là trong quá trình khi thu nhỏ này, nếu mà các bạn chưa thấy đủ tự tin về cái thứ mà các bạn phóng cho thu nhỏ thì bạn có thể ấn vào F7 và chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Có nghĩa là khi ấn vào Convert Smart Object thì nó sẽ giữ nguyên được cái kích thước của đối tượng khi phóng to thu nhỏ. Ví dụ có nhiều người thu nhỏ quá, sau đó ấn Enter, xong lại phóng to ra thì cái ảnh của chúng ta sẽ bị mờ và bị vỡ. Các bạn hiểu cái này của thầy chưa? Nha, hiểu cái này chưa? Rồi. Chưa? Ok, ai chưa biết cái này nhỉ? Alo? Alo bạn hiểu rồi không? Ok, rồi. Lúc này thầy sẽ ấn vào Ctrl T và thầy thu nhỏ lại vị trí. Đừng có nhỏ quá và cũng đừng to quá, bởi vì là chúng ta đã học nguyên tắc về khoảng thở. Mọi người còn nhớ cái nguyên tắc khoảng thở không ạ? Đó, thầy sẽ chọn vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Và thầy bắt đầu là xem là nó có phù hợp không. Thầy sẽ kéo lên một tí. Đây, cái xe của thầy sẽ đập tầm này. Rồi, Enter nhá. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng của chúng ta rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến cái phần là xử lý. Xử lý chúng ta sẽ có một cái việc như sau, đó là chúng ta xử lý cái background. Bởi vì là cái xe của chúng ta đang tĩnh thì chúng ta có thể chọn một cái background nó tốc độ này một tí và nó bắt đầu chuyển động, thì thầy sẽ chọn vào file và thầy sẽ chọn vào biểu tượng là Ctrl O. Với cái tiêu chí này thì các bạn nhớ một điều rằng là thầy sẽ chọn vào cái một cái nền background. Đây là một cái nền background mà thầy đã kiếm được ở trên mạng. Đó, các bạn có nhìn thấy là nó giống như là cái đường chúng ta đi và rất là tốc độ, và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V kép là tắt cái đối tượng đi. Và lúc này thì sang cái background thì thầy sẽ chuột phải vào nó, có nghĩa là thầy paste vào đâu thì thầy sẽ chuột phải vào đó để nó tránh trường hợp nó trên cái xe. Thầy mất công cái chuyện là lại phải cho xuống dưới một layer thì nó sẽ rất là lâu nhá. Các bạn nhìn này, thầy ấn vào Ctrl V đó. Với cái tiêu chí này thì các bạn nhìn vào đây thì thầy sẽ đặt cái xe thầy xuống một tí, bởi vì là nó sẽ giống như đường chân trời để chúng ta làm cho nó kỹ hơn. Ok, cái này đã được như này rồi.
Phần tiếp theo nữa là sau khi mà đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và bắt đầu thay đổi. Ví dụ ở trong trường hợp này thầy sẽ chọn vào background và thầy ấn vào Ctrl T để xem là cái này có thể thu nhỏ được nữa không cho nó đẹp hơn. Ok. Tiếp theo một lần nữa thì thầy sẽ ấn vào Ctrl T thử đảo ngược vị trí xem là nó có hài hòa không. Ok, nó sang bên này được hay là sang bên này được thì mọi người cũng nên cân nhắc nha. Ok, nhìn là chuột phải chọn vào đây. Mọi người hiểu cái này chưa? Rồi, chuột phải chọn vào đây nha. Rồi. Tiếp theo sau khi đã làm xong được tổng quan thì thầy sẽ sử dụng một cái tiêu chí mà chắc chắn là trong Photoshop và chúng ta phải nắm được, đó là phần nâng cao, đó là chính là phần mặt nạ. Và các bạn nhớ một điều rằng cái mặt nạ này người ta sẽ áp dụng với một cái gradient. Thầy sẽ chọn một cái biểu tượng gradient cho các bạn, đó là thầy sẽ tích vào đây. Các bạn nhìn nào, trước khi tạo ra mặt nạ cho đối tượng, bởi vì thầy muốn là những chỗ này nó phải chìm vào nền, chìm vào nền, chìm vào nền thì tính sao? Chúng ta sẽ tích vào đây một cái. Có nhìn này không ạ? Sau khi mà thầy sẽ chọn vào đây xong thì thầy sẽ chọn vào biểu tượng gradient. Các bạn nhìn thấy gradient chưa? Nhá, chọn vào mặt nạ. Đây là mặt nạ màu trắng. Thì mặt nạ màu trắng nó có một cái tác dụng là khi mà mình dùng cái màu trắng rồi thì mình sẽ dùng những đối tượng màu đen tô trên cái mặt nạ thì cái đấy nó sẽ bị biến mất. Đó. Thì thầy sẽ chọn vào cái background, thầy sẽ chọn mặc định đó là một cái màu đen trắng. Thì tương tự như vậy, nếu mà là màu đen thì là tượng trưng cho việc là mất hình, màu trắng tượng trưng cho việc còn hình và giữ lại cái hình ở vị trí là cái background này. Thì lúc này thầy muốn là toàn bộ xung quanh nó sẽ tối đi và cái này nó sẽ đẹp lên thì thầy sẽ chọn vào cái gradient đen trắng như này. Và tất nhiên là thầy sẽ kéo vị trí này từ tâm này kéo đây. Như các bạn nhìn thấy thầy kéo chưa? Từ tâm đến đây kéo đây, kéo xa đây nhỉ. Thì các bạn có thấy là chỗ này sẽ tối lại không ạ? Mọi người nhìn thấy cái này tối lại chưa? Alo? Rồi. Trong quá trình khi mà thầy kéo tối lại rồi thì thầy thấy rằng là cái bên tay phải của chúng ta nó đã khá là ổn. Còn bên tay trái thì thầy muốn rằng cái chỗ dưới gầm xe nó phải tối đi thì trông nó mới ổn được nữa, thì thầy sẽ chọn vào công cụ bút B. Và các bạn nhớ một điều rằng cái công cụ bút B của chúng ta thì tôi sẽ chọn một cái bút đầu nhòe và cái bút đầu nó sẽ to lên. Các bạn nhìn thấy to chưa? To nữa đi. Được không ạ? To nữa được không? Đó, các bạn nhìn nhá. Và trong quá trình khi to thì thầy muốn rằng là cái vấn đề là khi thầy muốn mà mờ phần nào thì thầy sẽ dùng cái bút của thầy và chọn với tiêu chí là màu đen, bởi vì màu đen là tượng trưng cho việc làm mất hình và mờ hình mà. Thì lúc này thầy sẽ quét qua đây một cái thì các bạn sẽ thấy rằng làm sao ạ? Nó sẽ mờ đi. Nhìn đúng không ạ? Quét qua đây là mờ đi. Và cái background nó sẽ mờ đi đúng không ạ? Ok, thì lúc này thầy sẽ chọn vào opacity, bởi vì khi làm thiết kế thì chúng ta sẽ chọn opacity làm sao cho nó phù hợp, đúng không ạ? Thầy sẽ gõ vào vị trí này một tí. Đây ạ. Có nghĩa là chúng ta sẽ có 66% thôi. Và các bạn thầy sẽ vẽ qua đây. Các bạn có thấy nó mờ đi không ạ? Nhìn này chưa? Ok, thầy sẽ tắt bỏ cái này đi cho nó rộng nữa nhá. Rồi, tiếp theo cái phần này thầy sẽ cho nó mờ đi. Thầy sẽ cho nó mờ đi và thầy sẽ cho nó mờ bên ngoài đi. Đó, rồi. Mọi người có nhìn thấy cái này của thầy chưa? Alo? Rồi thầy ạ. Rồi nhá. Sau khi đã làm xong được tiêu chí này xong thì bắt đầu các bạn sẽ lập ra một layer mới và bắt đầu xử lý cái bóng, bởi vì khi mà bất cứ một cái đối tượng nào mà cắt ra thì chúng ta phải xử lý nó giống như là thật đấy, là nó phải đặt trên một cái nền là có bóng như thế nào nó phù hợp, đúng không? Thì chúng ta sẽ tiếp theo đến một công đoạn nữa là cách vẽ bóng, thì cái này thầy sẽ tạo ra một layer mới, nhìn không ạ? Và cái bóng đổ của đối tượng này chắc chắn là sẽ là màu đậm, nhưng lúc này thầy khuyên các bạn hãy chọn cho thầy một cái tông màu xanh đậm, bởi vì là bản chất thì màu thì có rất nhiều bạn được tư duy là chúng ta cứ phải là chọn màu đen. Tại sao phải chọn màu đen mà không phải là chọn màu xanh đậm? Bởi vì như vậy nó sẽ cùng tông với cái thiết kế của em hơn. Nên thầy sẽ chọn vào cái màu xanh đậm. Ok. Các bạn có nhìn thấy màu xanh đậm này của thầy không ạ? Và sau khi đã chọn màu xanh đậm xong thì thầy sẽ chọn một cái tông màu, ví dụ như là các bạn có thể chọn một cái bút nó tạm thời cứng đi, hoặc từ cái bút này thì bạn sẽ cầm cái hard disk để bạn đẩy lên thì tự nhiên từ bút cứng trở thành bút mềm nhá, bút mềm trở thành bút cứng. Ok, thầy sẽ kéo này xuống đi một tí. Đó, các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Ok, thầy sẽ nhỏ tí nữa cho mọi người dễ nhìn hơn, được chưa? Tầm này. Nào, bắt đầu vẽ này. Lúc này thầy sẽ chọn một tiêu chí là 100% để cho các bạn dễ nhìn. Ví dụ chỗ này tối thì thầy sẽ tích vào đây một điểm nhé, tích vào đây một điểm. Mọi người sẽ nhìn thấy là phóng to này. Mọi người có nhìn thấy cái miếng xanh này của thầy không?
Có. Nhá, bạn có thể tích lại này, tích lại vào đây này. Thì nó sẽ nằm ở dưới, nó sẽ xanh ở dưới này. Sau đó các bạn sẽ tích đây thì bạn giữ shift cho thầy thì tự khắc nó sẽ kéo theo chiều. Nhìn không ạ? Hiểu cách làm chưa? Có nghĩa là vẽ bút theo chiều, cái hướng của cái bút đấy, giữ shift tích vào đây một cái thì bạn sẽ nhìn thấy. Ok, thì bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của thầy nhưng nó là màu xanh. Để muốn trở thành màu đậm thì chúng ta sẽ dùng tiêu chí là multi, thì cái này nó sẽ trở thành đậm màu. Nhìn không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi, tiếp theo thì thầy sẽ tích lên đây một điểm nữa và lại giữ shift thì thầy chọn vào đây thì nó sẽ vẽ nhảy. Mọi người có thấy là vẽ này bóng này sẽ rất là nhanh hả? Nhìn này chưa? Nhưng cái bóng của chúng ta nó chưa được giống lắm, thì thực ra là việc cứng hay mềm thì đấy là việc của mình thôi. Mình sẽ chọn qua cái filter cho cái bóng một tí và mình chọn blur và chọn vào Gaussian blur. Các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm này nó sẽ nhòe dần đi, nhòe dần tí nữa, và nhòe dần nữa thì bắt đầu nó sẽ trông giống thật hơn. Các bạn nhìn không ạ? Ok, và tiếp theo một tí nữa thì để cho nhòe lên cho đẹp hơn. Đấy, thì mục tiêu của chúng ta là đang biến từ một cái bóng đậm trở thành một cái bóng nhòe, cứng thành mềm như này thì chúng ta đã thấy ổn rồi. Và tiếp theo nữa thì các bạn nhớ một điều rằng cái bóng của chúng ta cũng không quá đen được, thì là mọi người hãy giảm cái phin này đi giúp thầy, bởi vì cái phin là giá trị giảm cái opacity, nó giống làm nhạt đi nhưng mà nó giữ để được sắc độ đối tượng dưới đó nhá. Ok, được rồi. Mọi người hiểu cái cách làm của thầy này chưa? Xong chưa? Alo? Rồi, tiếp theo. Sau khi làm xong thì bây giờ người ta mới làm một cái thao tác nữa là làm thế nào để cho cái background nó đủ sắc độ, bởi vì cái này cần phải sắc độ sắc nét lên, bởi vì mình làm cho một hãng xe cơ mà, có phải là làm cho một cái gì khác đâu. Thì bất cứ một tiêu chí nào các bạn muốn làm sắc nét lên thì đây là một trong những cái cách sắc nét đơn giản, đó là thầy sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G, cái layer background, cái background này thầy ấn vào Ctrl G. Ctrl G chính là phần là nhân bản. Các bạn nhớ nhé, thầy sẽ nhân bản cái đối tượng này lên. Đó, thầy thấy chưa? Ok, và khi mà nhân bản thì tự nhiên nó sẽ sáng hơn ở cái phía ngoài, bởi vì là cái này nó cộng thêm một giá trị nó sáng lên nữa này. Các bạn nhìn thấy không? Thầy sẽ sổ xuống và chọn vào biểu tượng là Soft Line và Overlay. Soft Line là làm gọi là làm cái màu nó tươi lên ở mức độ nhẹ, còn cái Overlay là làm ở mức độ tươi màu mạnh. Nhưng thực ra bản chất cái này là giá trị bình lọc ghi để cho cái sắc độ của đối tượng nó sẽ màu sáng sẽ sáng hơn, màu đậm sẽ đậm hơn. Thì như vậy thì cái ánh sáng của chúng ta nó tương phản rất là mạnh. Ví dụ các bạn ấn vào đây các bạn sẽ nhìn thấy. Đó, mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Alo? Có. Rồi, mọi người có thấy tươi màu không? Có. Rồi, tiếp theo, tiếp nha. Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng thì thầy lại giới thiệu cho các bạn tiếp theo một cái giá trị nữa là đôi lúc khi một cái chiếc xe của chúng ta khi đi làm chúng ta cần phải làm cho nó mới lên. Đồng ý không ạ? Vậy làm mới bằng cách nào? Làm mới bằng cách nào? Đúng không? Thì tất nhiên là chúng ta sẽ chọn vào chính cái chuột phải vào cái xe này và tôi sẽ làm mới, giống như chúng ta đi đánh bóng đấy, đánh bóng xe lên để vào cái salon ô tô chúng ta làm cho nó bóng bẩy lên bằng cách nào. Thì bước 1 các bạn nhìn này, cái này chỉ áp dụng cho những đối tượng màu đen thôi nhá, chỉ áp dụng cho những đối tượng màu đen trắng, thì cái này là màu đen trắng đây. Ok, bước 1 thầy sẽ nhân bản cái đối tượng này lên bằng Ctrl G. Có nhìn thấy không ạ? Nhìn này chưa? Bước 2 có nghĩa là thầy nhân lên để nó tránh trường hợp với ảnh hưởng với gốc này. Thì bước 2 thầy sẽ ấn vào Ctrl G tiếp lần thứ 3. Đây có nghĩa là thầy sẽ có 3 cái layer của cái ô tô. Thì riêng cái layer số 3 này thầy sẽ phải ấn vào Ctrl Y ngắn, có nghĩa là đảo ngược cái vị trí từ sáng thành tối và tối thành sáng cho các bạn. Thì các bạn nhìn này, Ctrl Y. Mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Mọi người nhìn thấy cái này chưa? Rồi. Và sau khi mà thầy ấn vào Ctrl Y thì thầy sẽ dùng một cái hòa trộn, đó là hòa trộn đảo ngược màu, thì thầy sẽ chọn vào đây. Đây là cái hòa trộn đảo ngược màu. Bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Thì mục tiêu của cái này nó làm là cái gì? Nó tạo ra những cái phần đậm của đối tượng. Có nghĩa là cái phần đậm của đối tượng sẽ đậm lên một độ, phần sáng sẽ sáng lên một độ. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Có nghĩa là khi bạn ấn vào Ctrl Y là đảo ngược màu, rồi bạn phải hòa trộn làm đảo ngược. Được chưa? Ok, sau khi mà chúng ta sẽ chọn vào hòa trộn đảo ngược màu thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng tiếp theo nữa, đó là chọn vào 2 cái layer này.
thầy sẽ chọn layer dưới là cái auto và layer trên là layer đã hòa trộn và đảo ngược màu. Ok, đoạn này hiểu chưa? Rồi. Ok. Rồi. Tiếp theo, sau khi mà làm xong cái này thì thầy sẽ dùng phương pháp là Ctrl E. Mọi người biết Ctrl E chưa ạ? Rồi, Ctrl E. Và sau khi mà Ctrl E xong thì nó trở thành một đối tượng rồi và nó không có hòa trộn gì cả. Thì lúc này chúng ta sẽ dùng một tiêu chí là Ctrl Y ngắn. Có nghĩa là dưới một cái mà chúng ta làm nó cái hiệu ứng của một cái ảnh như này, bóng bẩy như này rồi, thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl Y ngắn để ảnh của chúng ta nó sẽ bóng hơn. Ok, chúc mừng các bạn, thì cái ô tô của thầy đã bóng rồi đấy ạ. Các bạn nhìn này chưa? Nhìn chưa? Nhìn này, trước sau này. Có nhìn thấy không ạ? Có. Ok, thì đây là một trong những tiêu chí mà nhớ sau này mà mình có thể làm cho chữ được. Các bạn biết làm chữ không ạ? Vâng. Chữ mạng Chrome rồi chữ thì người ta hay áp dụng cho những cái poster về ca nhạc rồi bar club các kiểu, mà có những cái thứ mà nó nâng cao thì mình sẽ dùng những cái tiêu chí này. Nhưng một người thiết kế đồ họa thì cần phải nắm rõ về cái nguyên tắc. Ôi, cho con Hoàng lấy sách cả tiếng Việt. Thầy sẽ đợi thầy một tí nha. Mẹ mất mẹ. Mọi người ơi, Ctrl Y vừa lấy thầy bảo là Y ngắn hay Y dài đấy ạ? Gắn vào đây. Y ngắn đấy, Y ngắn á. Khó khăn vẫn vượt qua được. Ok. Mọi người đã để ý được cái việc mà thầy làm bóng cái xe lên chưa? Rồi, tiếp theo. Lúc này thì chúng ta sẽ dùng cái thủ pháp như sau, đó là thầy sẽ ép toàn bộ hai cái layer này thành một. Để cho các bạn biết là thầy sẽ làm ra một cái đây, thầy sẽ ép cả hai cái layer, cái background này, bởi vì là thầy không cần phải dừng ý nữa, bằng Ctrl E để thứ nhất là cái file của chúng ta còn đấy. Các bạn thấy ép lại thì đôi lúc nó sẽ bị bạc màu đúng không? Nào bây giờ nhìn này nhá, thầy sẽ chọn vào đối tượng layer dưới. Thầy sẽ biến cái biểu tượng thành phố này nó không phải rõ ràng này nữa, mà nó sẽ mờ mờ thôi, bởi vì là đây là chính rồi thì rõ, còn đây xa thì phải mờ. Thì thầy sẽ chọn qua filter. Nhớ áp dụng background dưới nhá. Chúng ta sẽ chọn vào style và chúng ta chọn vào đây. Thì đây là một trong những tính năng mà khi bạn tích vào đây một cái thì nó sẽ biến cái đối tượng này trở thành màu nước cho các bạn. Ví dụ bạn ấn ok, nhìn này chưa? Nhìn này chưa? Thành phố nó sẽ mờ mờ ảo ảo cho các bạn. Nhìn này, trước sau. Đây. Nhìn này, trước sau này. Ok. Và tiếp theo nữa là để muốn cho áp dụng cái phần phía trên nó cũng giống như cái dưới thì thầy sẽ chọn cái trên này, thầy sẽ chọn vào filter, thầy chọn vào phần là style và chúng ta chọn vào biểu tượng nào. Đó, đây. Và với cái này thì bạn ấn ok thì bạn có nhìn lên là cái tiêu chí của chúng ta là cái này nó sẽ là giống như thành phố, nó mờ không ạ? Hiểu cái này chưa? Rồi. Tiếp theo thì bây giờ thì chúng ta sẽ cần đến một cái thương hiệu, và chắc chắn là phải thương hiệu của logo một công ty rồi, nên là thầy sẽ chọn vào cái giải pháp như sau. Thứ nhất là thầy sẽ chọn vào biểu tượng là Ctrl O. Sau khi Ctrl O xong thì thầy sẽ chọn đến cái thương hiệu nó có liên quan đến cái logo. Thầy sẽ chọn một cái logo như thế này và thầy sẽ kéo xuống, thầy ấn ok. Mọi người nhìn thấy cái logo này là thầy kiếm ở trên mạng. Các bạn có thể kiếm ở trên mạng và đưa vào, rất là đơn giản. Thầy sẽ ấn vào Ctrl E là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Lúc này thì thầy sẽ ấn vào Ctrl V thì các bạn sẽ thấy là cái logo của thầy nó nằm đây, và thầy ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại, Alt Shift. Đối với những bạn nào mà dùng phiên bản CC 2019-20 thì cái việc shift thì không cần nữa, bởi vì nó sẽ là tối ưu cái việc mà bạn làm. Thì thầy sẽ chọn một cái logo nhỏ nhắn xinh xắn ở tầm này và đặt vào vị trí. Được không? Thầy sẽ ấn vào đây, kéo đây một tí nữa.
Và các bạn nhớ một điều rằng là khi đặt một cái logo vào thì cũng phải chọn vị trí, bởi vì vị trí tôi sẽ đặt ở vị trí tối thì tự nhiên này nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ làm kỹ hơn cho các bạn. Như các bạn nhìn này chưa, nó sẽ đặt rất là dễ sáng cái biểu tượng này. Và cái chữ Mercedes này thì thầy muốn rằng là nó phải là màu trắng thì tính sao, thì lúc này các bạn có thể dùng cái công cụ M, vùng tròn, quét qua vị trí dưới. Có nhìn thấy quét qua vị trí dưới chưa? Và chúng ta sẽ khóa cái nền lại. Nhìn nhá, các bạn phải nhớ là phải khóa nền lại, khóa cái nền lại đây ạ. Đây nhá, các bạn sẽ chuột phải chọn vào chính cái đối tượng là layer 4, dùng M quét qua đối tượng cần đổ màu và khóa cái nền lại. Có nghĩa là khi đổ màu thì các bạn chỉ đổ màu vào đối tượng thôi, thì lúc này thì thầy chỉ chọn là đổ màu vào cái chữ Mercedes-Benz thôi. Và cách đổ màu phía dưới là cái màu trắng này thì các bạn có thể chọn màu cam hoặc màu gì đó tùy các bạn. Ví dụ màu các bạn có thể chọn màu nhũ. Đó, các bạn có thể chọn những cái màu nhũ như thế này chẳng hạn. Nhìn không ạ? Ok, và sau khi mà làm xong thì thầy sẽ ấn vào Ctrl đen. Các bạn sẽ nhìn thấy Ctrl đen thì bạn sẽ có một cái màu, nhìn thấy cái màu chưa? Ctrl D. Ok, mọi người hiểu về cái bản chất này chưa nhỉ? Rồi ạ. Rồi, tiếp theo trong quá trình khi làm thì chúng ta cũng phải chuẩn bị cho nó một cái nội dung, và thầy sẽ chọn một cái nội dung như sau. Đây, thầy sẽ chọn nội dung. Chúng ta sẽ chọn một cái nội dung nhá. Đây, thầy sẽ copy một cái nội dung, có thể là các bạn có thể lấy ở trên mạng, Ctrl C chẳng hạn. Sau đó thì sang cái thiết kế của các bạn thì bạn đặt vào đây cho thầy. Thực ra là cái nội dung của chúng ta nó cũng không có gì là kinh khủng cả, nhưng đây là text mà thầy sẽ chọn. Và cái text màu này thì các bạn có thể chọn cho thầy một cái, có thể là một cái màu vàng hoặc là một cái màu sáng để cho mọi người có thể dễ nhìn hơn. Nhìn không ạ? Và tất nhiên là trong quy trình khi chọn thì mọi người cũng nên cân nhắc là chúng ta sẽ phải chọn một cái nội dung về cái phông chữ. Đấy, có nghĩa là tại sao phải chọn phông chữ? Bởi vì là nếu mà em chọn phông chữ như thế này rồi, các bạn nhìn này, khi chọn phông chữ được rồi mà chúng ta chuẩn bị cái phông chữ này như nào thì lần sau khi mà chúng ta làm về một cái sản phẩm tương tự thì chúng ta có thể tận dụng lại cái phông chữ này một cách rất là chuẩn xác luôn. Thì thầy sẽ chọn cái phông chữ, thầy tích vào đây là thầy ấn vào Ctrl V. Thì phông chữ này là phông chữ UTM, nó khá là giống như phông chữ của Mercedes này rồi. Chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng này phía trên, sẽ chỉnh vào đây một tí. Ok, thầy sẽ cầm đối tượng này, thầy sẽ ấn vào Ctrl T và có thể phóng to cái chữ này một tí nữa, được không ạ? Thu nhỏ lại tí. Rồi. Trong quá trình khi mà làm nha thì cái này nó bị khá mà tranh chấp, thì mọi người có thể dùng cái phương pháp mà chọn là chuột phải cái phía dưới này này, nhìn cái phía dưới này chưa? Chúng ta sẽ giải pháp mà dùng cái hình trên là đang opacity, thì bạn có thể giảm cái cường độ này của đối tượng này xuống. Đây, quên mất, chúng ta sẽ cầm đối tượng dưới này, chúng ta sẽ dùng cái bút B là màu đen đậm, thì chúng ta sẽ tô qua vị trí này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Thầy sẽ chọn một cái màu, thầy sẽ tăng cái giá trị này lên. Cái opacity thì thầy sẽ chọn vào đây. Cái bút này là màu đậm, tô vào cái mặt nạ của đối tượng là cái đối tượng dưới, thì các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ bị mờ dần. Nhìn không ạ? Có rất nhiều cách nhé. Các bạn có thể chọn lên nhẹ, có thể nhẹ hơn. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Để thứ nhất là thầy sẽ đặt được cái chữ của thầy lên trên đó. Có nghĩa là nguyên tắc thì chúng ta cần phải rõ ràng nhé, chứ không phải là... Rồi, tiếp theo sau khi đặt chữ xong thì thầy cũng cân nhắc là từ vị trí mép của đối tượng đến chữ và từ sản phẩm đến chữ là phải bằng nhau. Xong chưa? Alo? Dạ, rồi. Rồi, tiếp theo thì lúc này mọi người cũng chọn cho mình một cái giải pháp, một cái word khác, ví dụ như là S650. Thầy muốn nhấn mạnh cái biểu tượng này, Ctrl C. Mọi người có thể copy cái thương hiệu của nó nên và bắt đầu chúng ta làm nào. Tên, tích vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy cái phông chữ của thầy nó sẽ rất là to. Thầy muốn nhấn mạnh vào cái chữ này, đúng không ạ? Và mọi người để ý một tí là khi mà thầy đã hôm trước thì thầy có dạy cho các bạn một cái tiêu chí là làm thế nào để cái chữ này nó phải có tính kết cấu, nó bị rời rạc nhau quá thì chúng ta nên kiểm tra lại bằng T và ấn vào bảng điều khiển của cái chữ.
Và chúng ta sẽ nhìn thấy rằng cái co giãn giữa các chữ ký tự của chúng ta đang là 120, hơi lớn thì thầy sẽ để về không thì các bạn sẽ thấy nó sát lại. Mọi người nhìn thấy này không ạ? Cái này cực kỳ quan trọng nha. Rồi, tiếp theo khoảng cách giữa chữ S và số 6 nó hơi bị gần nhau, còn số 5 thì lại hơi xa nhau thì thầy có thể tích vào đây, giữ phím An, đẩy sang trái để nó sát vào. Cũng tương tự như vậy, tích vào đây thì thầy sẽ tạo tính kết cấu cho cái chữ của thầy nó đẹp hơn. Có hai cách, một là cái chữ này. Các bạn nhớ nhé, một cái chữ này này. Cái diện đây là một cụ và cái này là một cụ. Logo thì bao giờ phải cách xa cái đối tượng ra, được không? Và cái này có thể là bằng cái này, tùy theo tính chất của các bạn thì các bạn có thể nhìn đây là một cái nhìn tổng quan nó sẽ được nhảy rồi. Cái này thầy sẽ cho xuống một tẹo nữa để cho nó khoảng thở và cũng có thể là cho nó to lên bằng Shift kéo này. Đấy, có nhiều người ta sẽ làm to nha. Nhiều ạ. Ok, mọi người hiểu cái bản chất của cái này chưa? Thì nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ đặt vào đây, giữ Shift chọn đối tượng 1 này, chọn vào đối tượng 2 này, hai cái này là F7 này, mọi người có nhìn thấy thầy đang chọn hai này không ạ? Và thầy căn vào giữa của đối tượng đi, ví dụ như tích vào đây một cái thì các bạn sẽ thấy là căn vào giữa của đối tượng nhau. Không biết mọi người có hay dùng cái này không? Nào, mọi người có hay dùng cái này không nhỉ? Có. Mỗi một thằng. Còn thứ nào nữa không? Có. Mọi người có hay dùng này? Rồi. Tạm thời tin nhá. Lúc này thì chúng ta sẽ làm một cái giải pháp như sau là thầy sẽ mạ vàng cho chính cái logo của cái Mercedes này. Và để mạ vàng thì bây giờ chúng ta sẽ phân tích là căn bản của cái này thì nó đã trở thành cái chất đó là cái inox hoặc là mạ bạc các kiểu rồi, thì bây giờ mình sẽ thành mạ vàng, mình sẽ chuột phải chọn vào nó, được chưa? Để muốn mạ vàng được đối tượng thì người ta dùng một cái tiêu chí cực kỳ quan trọng trong Photoshop mà không biết là các bạn, tại vì là thực ra là ví dụ như hồi xưa thầy dạy các bạn về chỉnh màu thì cái việc chỉnh màu mà để hiểu cho nó đúng nghĩa của nó thì nó rất là rộng, bởi vì mỗi một tiêu chí đấy nó áp dụng cho hàng tỷ thứ. Thì thầy sẽ chọn vào cái tiêu chí đó là Ctrl B. Không biết mọi người còn nhớ Ctrl B không? Ninh còn nhớ Ctrl B không? Có, cân bằng màu sắc. Vậy. Ok nha, các bạn khi mà quên nó thì nó cũng sẽ quên các bạn thôi. Chúng ta phải yêu lấy nó thì nó mới nhớ được nha. Rồi chúng ta sẽ ấn vào Ctrl B. Thì với cái Ctrl B như này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có cái tiêu chí là giữa cái màu xanh và màu đỏ. Có nghĩa là bạn muốn rằng cái tấm ảnh, nếu mà áp dụng cho ảnh thì bạn muốn cái ảnh của bạn là thiên về màu nóng hay là màu lạnh thì đấy là việc của chúng ta. Rồi chúng ta cũng có thể cân bằng cái màu xanh lá cây, là ví dụ như các bạn cái màu xanh lá cây bớt màu xanh lá cây đi thì chúng ta phải kéo về magenta. Và cũng tương tự như vậy thì cái màu yellow thì đối nghịch với cái màu blue, thì đây là những cái tiêu chí về đối nghịch về màu để chúng ta hiểu biết, chúng ta nhìn nhận trên một tấm ảnh để chúng ta cân bằng cái tấm ảnh đó để làm sao cho cái màu của chúng ta nó đi theo đúng cái thứ mà chúng ta mong muốn. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Nhưng ở đây nó có một điều đặc biệt là nó không phải giống như Ctrl N và Ctrl M, bởi vì Ctrl M thì nó cũng có tiêu chí này. Để muốn xanh giảm thì đỏ tăng, rồi đến màu xanh lá cây giảm thì màu magenta sẽ tăng, cũng giống như vậy. Cũng giống như vậy thì chúng ta sẽ có rất nhiều tiêu chí khác nữa, đúng không? Không biết mọi người đã nghe được cái này chưa? Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Đứa nào không hiểu giơ tay nhá. Nào, những bạn mà không học thầy thì chắc chắn là sẽ hơi là ngoằng tẹo nhỉ. Chưa hiểu chưa? ạ. Rồi thì cứ gọi là tạm giải đáp như vậy nhá. Bắt đầu đi vào phần chính của cái bảng này này. Nhìn này, thầy giải thích nhá. Nhìn này. Trong cái bảng này nó gồm 3 tiêu chí. Tiêu chí thứ nhất là ở phần giữa. Nhìn thấy phần giữa này chưa? Chính là màu trung gian. Màu trung gian là tượng trưng cho màu ghi. Mà trong một tấm ảnh thì màu ghi của chúng ta rất là nhiều. Các bạn nhớ nhé. Ví dụ như ánh sáng chiếu vào một chân dung thì cái điểm ánh sáng chiếu vào đầu mũi chẳng hạn của một chân dung thì có nghĩa là nó là chỉ có một điểm sáng nhất thôi, còn toàn bộ là màu ghi hết. Cũng tương tự như vậy, nó chỉ có một điểm tối nhất thôi, có thể là tóc. Ngoài lệch ra khỏi tóc thì chúng ta sẽ là tầm màu ghi, đó là ghi đậm, ghi nhạt, ghi trung gian, sau đó để đến màu sáng. Thì trong này nó có 3 tiêu chí cho các bạn, đó là màu trung gian, màu thứ hai là màu sáng nhất và đây là màu tối nhất. Thì trong trường hợp này thì thầy sẽ chọn là đây là màu gì ạ? Màu trung gian.
Thì với cái màu trung gian này thầy muốn là cái màu ghi này biến thành cái tông màu vàng thì chắc chắn nó chưa được lâu nên thầy sẽ tăng đỏ. Và lúc này các bạn sẽ thấy là thầy đang đỏ thì các bạn có nhìn cái logo của thầy nó sẽ biến sắc không ạ? Nhìn biến sắc một tí chưa? Nhìn này chưa? Và đỏ cộng vàng thì nó sẽ trở thành anh này. Đó, bạn nhìn thấy chưa? Nhưng mà có nhiều người bảo thầy ơi, thầy kéo như thế thì nó ảnh hưởng toàn bộ cái ảnh của chúng ta rồi. Đây, các bạn nhìn này. Các bạn có nhìn thấy nó ảnh hưởng đến toàn bộ cái ảnh thiết kế dưới chúng ta không ạ? Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có một tiêu chí cực kỳ hay đối với sử dụng cái chỉnh màu trên cái layer, đó là thầy sẽ ấn vào đây. Có nghĩa là khi bạn tích vào đây thì cái phần chỉnh màu này chỉ áp dụng cho cái logo thôi mà không áp dụng cho toàn bộ ảnh. Mọi người hiểu cái này chưa? Alo? Dạ có. Rồi ạ. Nên là sau này khi mà thầy chỉnh màu ấy, chuyên nghiệp ấy thì phải chỉnh qua toàn bộ hệ thống qua cái này mới kinh nhá. Và không bao giờ chỉnh màu dùng một cái mà thầy sẽ dùng khoảng 5, 6, 7, 8, 9, 10 hoặc mấy chục cái cùng với nhau để tạo ra một tấm ảnh nó khác biệt nhá. Nào, thầy ấn vào đây một cái thì toàn bộ tất cả nó giữ nguyên màu và cái này thay đổi màu này. Nhìn nhá. Tiếp theo, sau khi đã làm xong được tổng quan đó thì thầy sẽ chọn được cái màu thứ hai là màu shadow, là màu bóng tối. Kéo vào đây. Nhìn đỏ chưa? Và cái này kéo vào đây. Mọi người nhìn thấy cái logo này của thầy không hả? Rồi bây giờ đang thiếu vàng, bởi vì đây là vàng non, nó toàn bộ màu trắng thì chúng ta sẽ chọn vào highlight. Highlight chính là phần sáng của đối tượng đây. Thì bạn sẽ kéo sang đây là màu đỏ và chúng ta sẽ kéo đây màu vàng. Ok. Rồi chúc mừng các bạn đã làm ra một biểu tượng logo bằng vàng. Ok, xong. Hiểu bản chất của cái này chưa? Rồi, tiếp theo, sau khi đã làm xong vàng xong thì bây giờ chúng ta làm được cái gì nữa? Ok, chúng ta sẽ tạo ra điểm nhấn cho thiết kế của chúng ta. Có nghĩa là chúng ta làm đơn giản thôi nhá, chứ đừng có nhiều bạn thầy thấy là làm rất là tham. Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn đến cái phần thư viện ảnh. Ok, chúng ta sẽ chọn đến đây thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn đến background. Chúng ta sẽ chọn đến cái một cái vạt nắng cuối trời. Ok, chắc mọi người cũng đã có cái này rồi. Download được thư viện ảnh của thầy chưa? Rồi ạ. Rồi, hy vọng rằng về làm giàu cho cái thư viện ảnh này cho nhiều lên. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép là tắt nó đi. Ctrl W đấy nhá, tắt đi. Sau đó thì sang bên này thì ấn vào Ctrl V. Thì lúc này nó sẽ có một cái tia sáng. Thì bản chất khi mà chúng ta hiểu về hòa trộn trong cái ngưỡng 2 trong Photoshop của chúng ta thì chúng ta sẽ hiểu về cái này. Nếu mà chúng ta làm được hiểu cái này thì thực ra là cái gì chúng ta cũng có thể làm được hết. Ví dụ chọn vào đây thì bạn sẽ nhìn thấy cái bóng sáng sẽ nằm ở vị trí. Thì thầy sẽ ấn vào Ctrl T để thu nhỏ cái đối tượng này lại. Đó. Và trong quá trình khi thu nhỏ này thì mọi người cũng để ý là nó bị dày quá thì mọi người có thể kéo bẹt xuống để cho nó tinh hơn. Đấy, cái nét nó tinh hơn. Đó. Hiểu cái này chưa? Enter, đặt lên vị trí cần thiết. Ok, thu nhỏ lại một tí nữa để cho nó đẹp hơn. Rồi, thầy đã làm xong cái biểu tượng về cái phần logo rồi. Bây giờ chúng ta sẽ làm đến hiệu ứng của tiếp theo của cái này. Mọi người nhìn cái này chưa? Thì hôm nay thầy sẽ xử lý cho các bạn một tiêu chí là cách làm chữ mạ vàng. Nhưng trước khi mạ vàng thì phải trở thành bạc đã. Chuột phải chọn vào blending option, chính là cách tạo khối cho đối tượng hay là tạo khối cho chữ. Cái này sẽ áp dụng rất là nhiều trong những cái thiết kế về poster cho các bạn. Mọi người biết Đàm Vĩnh Hưng chưa? Đấy, các bạn có thể làm chữ theo kiểu dạng như vậy cũng được. Ấn vào blending option này. Với cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ BVN, blending option. BVN là cách tạo khối nên bạn tích vào đây một cái. Nhìn đó. Khi tích thì nhớ đừng có tích vào điểm đầu, bởi vì tích vào điểm đầu thì chỉ mang hiệu ứng thôi và không điều chỉnh được. Còn cái ấn vào đây thì nó mang được hiệu ứng. Hiểu cái này chưa đã? Tích nhá. Ok, và tích vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của thầy có khối. Các bạn nhìn thấy chữ có khối chưa? Thì cái khối này nó có hai giá trị cho các bạn. Thì các bạn nhìn này, ở đây nó sẽ có dạng là dạng mềm, smooth là mềm. Nhìn này, dạng là mềm. Size chính là độ cao thấp của cái khối đó. Ví dụ thầy cao đó. Có nhìn thấy này không ạ? Độ cao nhá. Nhìn này chưa? Rồi, thì lúc này thầy muốn là nó cứng thì thầy sẽ chọn về chi hát thì các bạn sẽ nhìn thấy nó cứng chưa? Mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Giống chữ nhôm không? Có.
đúng không? Nhưng bản chất bây giờ mình không phải dùng chữ nhôm mà mình sẽ dùng một cái biểu tượng khác. Đây mình có được cái này rồi, mình thấy ok rồi, được chưa? Rồi bây giờ mình sẽ chọn vào drop shadow hoặc là tùy cái gì đó thì tùy tính chất nhá. Nhưng lúc này thì thầy sẽ thấy rằng nó khá bắt mắt rồi. Thầy phải chỉnh lại cái phần depth này. Tại sao phải chỉnh phần depth? Bởi vì đây là chỉnh về độ tương phản của đối tượng, thì thầy sẽ cần phải kéo lên một tí. Mọi người nhìn thấy không ạ? Có nhìn thấy cái phần này nó có phần sáng dưới không ạ? Con này thôi. Đây gọi là sáng trong tối, người ta gọi là phản quang. Nếu về nói về mặt mỹ thuật thì gọi là phản quang, là sáng trong tối sẽ tạo ra cho cái khối này nó tốt hơn một độ, được không ạ? Ấn ok nhé. Xong chưa? Lúc này sau khi đã làm xong thì cũng giống như một chiếc xe, thì cái xe nó có khối, cũng giống như là cái chữ thì cũng có khối, nhưng mà áp dụng cho cái chữ nha. Thì lúc này để muốn làm tiêu chí này thì sẽ nhân bản cái chữ này lên làm 2, nhân làm 2, kéo ra cho mọi người xem, và Ctrl G thì mọi người sẽ nhìn thấy 2 chưa? Ok, nhìn thấy cái này chưa? Alo. Rồi sau khi đã nhân bản xong thì thầy sẽ phải lập ra một layer mới để thầy ép 2 cái layer lại để trở thành đối tượng thường. Có nghĩa là cái này phải là đối tượng thường, 2 cái này phải là đối tượng thường, để thầy dùng cái phương pháp mà làm cho cái chữ này nó bóng bẩy lên giống như cái xe. Có hiểu cái này không ạ? Nào, hiểu cái này chưa? Alo. Rồi thì bây giờ thầy sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl E. Ctrl E là ép lại thì các bạn sẽ thấy là đây là đối tượng thường của thầy, được không ạ? Nhìn nhá. Cũng tương tự như vậy, thầy sẽ nhân bản đối tượng này lên giống như chiếc xe này, nhân lên một lớp nữa là Ctrl G. Thì có phải nó có 2 lớp không ạ? Riêng cái lớp phía trên này thầy sẽ sử dụng cái tiêu chí là Ctrl Y ngắn, là đảo ngược. Có nhìn thấy đảo ngược không ạ? Và dùng cái cơ chế đó là cơ chế hòa trộn là đảo ngược màu. Có nhìn thấy cái này không ạ? Có nhìn thấy chữ này của thầy không ạ? Có. Rồi, có nghĩa là gì? Thầy đang muốn tăng cái sắc độ của màu đậm và màu sáng lên để cho cái chất liệu này nó trở thành cái chất liệu inox, giống như là đầu tiên là cái logo đó. Thì mọi người sẽ nhìn thấy cái phim này của thầy sẽ giảm cường độ lên đi, nó vừa phải. Ok. Đấy, mọi người nhìn thấy chưa? Đấy, giảm vừa phải. Và tất nhiên là sau khi nào giảm xong thì bây giờ chúng ta sẽ tắt bật làm sao cho nó nhìn được. Đây, sáng. Đó, thầy thấy cái chữ này nó ổn hơn. Và sau khi đã làm xong ổn hơn xong thì thầy sẽ lập ra một layer mới và bắt buộc là chọn cả 2 cái này và ép vào thành một để cho trở thành đối tượng thường. Nhìn thấy cái này mờ mờ này không ạ? Nhìn này chưa? Rồi ạ. Hoặc nhá. Hoặc này bạn có thể chọn vào chính cái logo của cái này luôn bằng Ctrl E. Thì các bạn sẽ thấy là Ctrl E của thầy nó sẽ ép thành một nha. Thì bây giờ thử ấn vào Ctrl Y ngắn thử xem nó có được không. Thì đây logo nó có thể nhảy, nhìn này chưa? Và Ctrl Y nhảy thì nó có thể nhảy, thì tùy thuộc tính chất là mình thích làm cái nào thì tùy mình. Nhưng cái miếng thứ hai của thầy nó đã thấy nó đậm hơn rồi. Ok, ăn Ctrl Z lại nhá, nhìn này. Đây thì có phải là cái này lớp này nó mờ mờ nhảy không ạ? Có nhìn thấy cái này không ạ? Còn cái lớp dưới là cái lớp layer, là cái nơi dưới là chính là cái này này, nhìn thấy chưa? Thì bây giờ em chỉ cần chọn cả 2 cái này và ép nó thành một thôi, để làm sao? Ctrl E để nó trở thành cái đối tượng thường cho thầy. Và lúc này thầy ấn vào Ctrl Y thì nó sẽ đảo ngược nhảy, và Ctrl Y thì đảo ngược nhảy. Đấy là tùy mọi người, nhưng thầy thích để như này thôi thì thầy sẽ làm. Thì cũng tương tự như vậy, thì giống như cái biểu tượng của logo thì thầy lại chọn vào biểu tượng là chọn vào đây và lại chọn vào biểu tượng là Ctrl B. Lúc này các bạn sẽ chọn vào biểu tượng là màu ghi, các bạn sẽ kéo vào đây thì cái tông màu thầy sẽ thay đổi, và ấn vào đây thì chỉ áp dụng cho cái chữ thôi. Nhìn không ạ? Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào giá trị số 2 của chúng ta, đó là cái này là thầy sẽ đẩy lên thêm tông một ít đỏ nữa cho nó đỏ lên. Sổ xuống thầy sẽ chọn vào shadow, chọn vào màu đỏ, kéo sang đây. Có nhìn này không ạ? Và tiếp theo nữa là sổ xuống thầy sẽ chọn vào biểu tượng của cái highlight là cái vùng sáng, thì các bạn sẽ cầm vào đây kéo vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là thầy đã tạo ra một cái chữ. Ok, mọi người hiểu cái này chưa? Rồi sau khi mà đã làm được xong tổng quan toàn bộ đối tượng rồi thì mọi người tắt đi, thì chúng ta đã có một cái chữ rồi. Nhưng cái chữ này chúng ta chưa nổi lắm thì chúng ta có thể áp dụng cho nó một cái bóng. Ví dụ đây, đối tượng này, chuột phải chọn vào blending option, chính là tạo bóng, tạo khối. Thì ở đây nó có drop shadow, nhìn không ạ? Drop shadow đây, nhìn nhá. Cái đối tượng này của thầy đã làm xong rồi, nhìn thấy chưa? Bây giờ thầy muốn tạo bóng cho nó thì chuột phải chọn vào blending option,
Ngoài tạo khối thì nó có bóng, thì cái bóng đây, drop shadow, có nhìn không ạ? Và cái bóng này thì thầy sẽ chọn cho nó nhẹ nhàng thôi, không nhất thiết phải đậm quá đâu. Đó thì mọi người nhìn thấy thầy đã làm xong cái 650 theo dạng bằng vàng. Đó. Hiểu cái bản chất của cái này chưa? Alo? Rồi. Rồi tiếp theo, có nhiều người bảo là thấy vậy thì em muốn cái xe này nó cũng thành vàng được không, thì ok, lại chuột phải chọn cái này. Mọi người thấy cái vàng này chưa? Thì lại sổ xuống, lại chọn ở biểu tượng đây. Có phải cái này không ạ? Ctrl B không ạ? Đây, kéo cái này xe ra cho mọi người dễ nhìn hơn. Được chưa? Nào kéo ra nhá, rồi sổ xuống Ctrl B. Thì cũng tương tự như vậy. Đấy, thì bây giờ bạn làm chữ vàng hay chữ bạc gì nó còn đơn giản nữa đâu. Đây, chọn vào đây. Kéo sang đây một tí. Kéo sang đây một tí. Mọi người nhìn cái xe thầy có thay đổi chưa? Tiếp theo chọn vào đây. Shadow vùng tối. Cần phải kéo đây. Mọi người nhìn này chưa? Cũng tương tự như vậy thì chúng ta sẽ chọn xuống cái phần highlight của chúng ta nữa, là chúng ta sẽ kéo đây nữa là xong rồi. Câu chuyện của chúng ta đã có vàng rồi. Ok. Mọi người nhìn này chưa? Rồi. Đây chính là một giá trị về chúng ta thiết kế bên này, nhưng vấn đề là sau khi làm xong thì thầy ơi em muốn là cái này nó phải là cái nốt của nó phải là nốt bình thường chứ sao lại tự nhiên là rát vàng này. Thì ok, thì thầy sẽ chọn vào giải pháp như sau là chọn vào pen, thầy tích vào đây một điểm, thầy đồ lại. Ok, tích lên đây và kéo đây. Giữ Ctrl đẩy lên đây một tí. Đấy, mình làm thì cái gì cũng phải cẩn thận. Ra đầu mình làm hồ sơ để đi xin việc mà, chứ có phải là hồ sơ để nhiều đâu. Nhiều mà xấu được ai xem, đúng không? Mình đã mất công rồi thì mình phải làm kỹ. Đó, và Ctrl Enter. Nhớ một điều rằng sau khi ấn vào Ctrl Enter là biến cái đường pen trở thành vùng chọn, thì lúc này các bạn có nhìn thấy cái này thầy đang dùng để chỉnh màu không ạ? Thì có cái mặt nạ bên cạnh này thầy sẽ đổ một cái màu đen lên, thì có nghĩa là sẽ không chịu ảnh hưởng của cái mặt nạ đó nữa, thì nó sẽ không ra thành vàng như này. Thì bạn có thể chọn màu đen, chọn vào mặt nạ và đổ màu bằng an đen, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái bánh của thầy. Bạn nhìn thấy bánh của thầy nó như này không ạ? Trở về định dạng chưa? Alo? Dạ rồi. Rồi tiếp tục chúng ta chọn vào đây và chọn vào đây bẻ cong một tí nữa. Cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ bẻ cong đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Ctrl Enter, và cũng tương tự như vậy thầy chọn vào đây, thầy đổ màu bằng an đen, thì các bạn sẽ thấy hai cái bánh này của thầy nó đã trở về định dạng như bình thường, đúng không? Nhưng ở đây nó có một điều đặc biệt là bánh thì có thể là như này, nhưng mà vấn đề là cái này nó vẫn phải là vàng chứ, đúng không? Thì lúc này người ta sẽ sử dụng công cụ bút bê, và cái bút bê đấy là thầy chọn bút bê đầu nhòe và bút nhỏ thôi. Nhỏ chưa? Nhỏ nữa đi để tôi cho dễ nhìn chưa? Và lúc này thầy tăng cái giá trị này lên, opacity. Và để muốn cái này thể hiện rằng là mang hiệu ứng của toàn bộ cái blend màu này, thì các bạn sẽ sử dụng tiêu chí này cho thầy là chọn một cái màu trắng. Màu trắng vẽ ra nhìn hình mà vẽ đâu thì sẽ được có màu đấy. Mọi người nhìn này chưa? Ok. Cầm này kéo đây, đây thầy đã có cái mâm. Đó, thầy đã có một cái mâm và có rất là nhiều chấu nha. Ok, chúng ta sẽ vẽ vào đây. Tất nhiên là 100% thì nó sẽ là đúng nguyên bản luôn. Ok, và tiếp theo thầy kéo sang phần phía sau. Cái đầu bút hơi to, mình sẽ phải chỉnh lại để cho nó nhỏ hơn. Ok, chỉnh vào đây cái, chỉnh vào đây cái. Ok, xong rồi. Thì lúc này các bạn nhìn này, thầy đã có một cái con xe nó có thể như này, hiểu không ạ? Nhưng lúc này chúng ta sẽ hạ thấp xuống, thì chúng ta chỉnh lại cái con xe một tí nhé. Các bạn nhìn cái xe thầy sẽ tích ở đây một cái, thì các bạn có nhìn thấy cái bánh này, nhìn hai bánh này. Thì cái bánh xe này thầy muốn rằng là nó phải là đậm màu. Thì người ta có hai cách, là cái này là áp dụng cho cái xe này thì mình có thể áp dụng xuống dưới được nữa không, cái bánh xe này có thể là màu đậm không. Thì người ta có hai cách cho các bạn lựa chọn. Nhìn này. Ví dụ nếu mà bạn muốn cho cái bánh xe này đậm hơn một tí nữa,
thì có những cách nào, ví dụ bạn tích vào đây, bạn nhìn cái bánh này nó đậm hơn cái này thì mọi người có thể xóa cái lớp ảnh này đi, xóa cái này đi. Xóa này đi bằng cách nào thì bạn có thể chọn vào đây và chọn vào biểu tượng là cái mặt nạ. Và dùng bút B của chúng ta thì dùng bút B đầu to hơn. Ok, chúng ta sẽ chọn to hơn tí thì bạn nhìn này. Tô vào cái vị trí này là màu đen. Cái màu đen tô trên mặt nạ màu trắng thì nó sẽ mất hình. Các bạn có nhìn thấy cái bánh nó sẽ tối dần đó và nó không bị rìa trắng trắng này không ạ? Đó, mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Ok. Cái này thì thầy sẽ phóng to và thu nhỏ cái đầu bút lại một tí để chỉnh cho nó kỹ hơn. Đây, ok. Mọi người có nhìn thấy chỗ này chưa? Tất nhiên là dùng màu pen thì nó sẽ chuyên nghiệp hơn nha, các bạn nhìn thấy chưa? Đó, thu nhỏ đầu bút lại tí nữa. Rồi. Đấy. Đấy, các bạn nhìn nhận rồi. Phần thứ hai, thu nhỏ lại cái đằng sau thì cái rìa cạnh nó đang bị phát sáng nhiều quá đi. Mọi người có thể tô như này để cho nó kỹ hơn. Thế tô như này. Được chưa? Rồi, thì còn phần này thì các bạn có thể tô cho nó kỹ hơn nữa kia nữa. Ok. Rồi. Còn mép cái ngoài này chúng ta vẫn còn đang bị phát sáng thì chúng ta sẽ bớt đi. Đúng không ạ? Ok, vừa rồi thì thầy có chia sẻ cho các bạn về cái cách thức mà để tạo ra một cái banner cho một đối tượng, được không ạ? Thì các bạn nhìn này, tổng quan lại thì bây giờ mình sẽ blend màu lại tổng quan một lần nữa này. Bạn sẽ chọn lên trên cùng và chọn vào biểu tượng đó là thứ nhất. Ở đây nó có một cái hình, chúng ta sẽ sổ xuống. Chúng ta chọn vào gradient đầu tiên. Cái gradient này thì mọi người nhớ là chúng ta sẽ áp dụng cho cái background thôi. Đây thầy sẽ chọn vào background, tạo lên trên layer của nó nhé. Gradient này tạo sâu thêm độ nữa. Thích vào đây một cái. Cái hình này của chúng ta đang ở dạng đó là hình, chúng ta chọn vào đây, nhìn này chưa? Rồi. Sau khi chọn xong thì bạn sẽ nhớ là tôi sẽ ấn vào biểu tượng là hình tròn. Thì cái tâm này nó sẽ là tối này, nhìn thấy tối chỗ này chưa? Thì mọi người có thể đảo ngược reverse là đảo ngược lại thì xung quanh sẽ tối lại. Và đây là phần trăm của nó. Thì chúng ta mở rộng cái phần điểm sáng này ra một tí nữa. Có nghĩa là cái chỗ điểm sáng ra một độ nữa, sáng nữa. Ok. Sau khi đã làm xong tổng quan thì bạn có thể chọn hòa trộn đó là short line, thì mọi người sẽ thấy là chúng ta sẽ có một cái tối đi một độ nữa, nhìn không ạ? Để cho sâu cái hình của chúng ta. Tiếp theo, sau khi làm xong thì chúng ta sẽ cho lên trên cùng và bắt đầu blend màu tổng quan. Thì đây, blend màu tổng quan đây. Chúng ta sẽ sổ này xuống. Và chúng ta sẽ làm sao chọn vào gradient. Thì lúc này thầy sẽ chọn ở cái một bên là một màu. Ok, thầy sẽ tắt vào cái này, thầy sẽ sổ xuống chọn vào cái biểu tượng một cái gradient. Bên này thì thầy sẽ chọn là hơi thiên về một cái màu hồng đậm, tím hồng. Ok, màu này sẽ là chọn là màu xanh, xanh đậm. Sau khi đã làm xong được tổng quan rồi thì thầy ấn ok. Bắt đầu dùng hòa trộn đó là short line. Mọi người nhìn này chưa? Với cái short line này thì mọi người có thể thay đổi vị trí của nó và cái giảm cái phi này đi để cho nó vừa phải thôi. Đây, để cho mục đích cuối cùng là cái thiết kế chúng ta có chiều sâu hơn. Nhìn chưa? Đó, thế thôi. Rồi thì hôm nay thầy đã chia sẻ cho các bạn về cái thứ nhất một cái bài. Là cái bài này liên quan đến một cái banner, hoặc thậm chí là các bạn sẽ thiết kế poster về cho cái dòng Maxtech S650. Con này rơi tổng khoảng 14-15 tỷ rồi đấy. Đấy thì sau cái lần này thì thầy sẽ gửi luôn các bài cho các bạn trên Zalo, sau đó thì mọi người sẽ làm bài này cho thầy. Sau đó thì buổi sau thì sẽ dạy thêm một cái khác, bởi vì đây là vấn đề về chúng ta sẽ nâng cao một số cái hiệu ứng nhưng mà từ những cái công cụ rất là đơn giản. Các bạn nhớ nhá, nhìn này chưa?